Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chú gì chưa chiếm đoạt tài sản của nhà tôi, dạy tôi đẩy xuống sông 100 mét. Nhưng tôi không chỉ không chết, còn biết chính mình sống trong một cuốn tiểu thuyết bí ẩn về quy tắc. Trong sách, tôi là người công cụ không sống qua cấp 3, không chỉ bị nhà chú gì giết chết. Ngọc bội gia truyền của riêng mình, còn trở thành ngón tay vàng của nữ chủ nhân trong sách. Khi học từ sách, 2 ngày sau sẽ có chuyện lạ xảy ra. Tôi trực tiếp đem ngọc bội giọt máu nhận chủ, mở khóa ngôi nhà an toàn ngón tay vàng của riêng. Nhà chú gì muốn hại chết tôi. Tôi lấy bằng chứng trực tiếp báo cáo nhà anh ta bán ma túy. Một bản sao của nhà tù sau khi sự kỳ lạ không biết bao nhiêu. Sau đó tôi đưa tiền mặt bố mẹ để lại cho tôi, tất cả đổi thành vật tư, vào nhà an toàn. Sau đó mua hết đồ dùng hiến tế xung quanh, đốt cho chính mình. Chỉ vì sau khi điều kỳ lạ xảy ra, tất cả những vật hiến tế tôi đốt sẽ xuất hiện ở ngôi nhà an toàn. Để tôi lái xe, chẳng mấy chốc, sự kỳ lạ bắt đầu. Hình ảnh trước mắt tôi đã thay đổi rất nhiều. Mở bản sao vai trò người mẹ hạnh phúc. Số lượng người tham gia 1 người xem 12 lần. Độ khó 2 sao. Thứ hai, người thất tình sẽ đóng vai bà chủ của ngôi nhà này, đó là mẹ. Tiếng khóc đột nhiên nhớ ra. Lúc này tôi mới để ý thấy đứa trẻ đang khóc. Cậu bé 2 tuổi thật sự rất nghèo. Tôi dưới gối, tìm thấy một cái trống cũ nát. Các quy tắc chính thức được dán trên thung lũng. 1. Xin đừng cố gắng ra khỏi nhà, nếu không sẽ bị trừng phạt. Mẹ cần cả đêm cùng em trai ngủ. 2. Bạn là mẹ của bọn trẻ, bạn yêu các con của mình. Nếu trẻ tiếp tục khóc, bố sẽ nổi giận. 3. Phương pháp xoa dịu hiệu quả nhất. Bạn có thể cho anh ta một cây kẹo mút. 4. Bố cũng yêu con, khi bố có việc không ở nhà nấu ăn, cần mẹ làm bữa ăn yêu thương cho trẻ. 5. Sự trưởng thành của trẻ không thể tách rời mẹ. Cần đối xử với tất cả trẻ em như nhau. Có 5 quy tắc trên. Đây là tiếng hét của đàn ông bên ngoài. Bố tức giận. Tôi nhanh chóng đặt kẹo mút bên cạnh gối, nhét vào miệng trẻ. Tiếng khóc dừng lại. Tay nắm cửa đang xoay dừng lại. Tiếng bước chân đi xa. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Quy tắc thứ 3 là đúng. Nhưng cái khác trông cũng bình thường. Tôi ra khỏi phòng. Một cô bé trong phòng khách đang tranh giành điều khiển từ xa tivi. Em gái bỏ lại chị gái rụng tóc. Người chồng trong nhà bếp dường như không nghe thấy, tự mình chuẩn bị bữa tối. Em gái 3 tuổi chạy đến ôm chân tôi. Mẹ, chị không cho con xem tivi. Con muốn xem phim hoạt hình. Chị ấy xem cả buổi chiều rồi. Con cũng muốn xem. Mẹ sẽ không thiên vị em gái phải không? Sự trưởng thành của trẻ không thể tách rời mẹ. Mẹ cần đối xử với tất cả trẻ em như nhau. Quy tắc không cho phép mẹ thiên vị. Mẹ làm sao có thể thiên vị? Mẹ yêu con. Nói xong, tôi từ phòng an toàn lấy ra một cái máy tính bảng hoàn toàn mới. Trong máy tính bảng có mọi thứ, máy tính bảng và tivi để hai con chia sẻ được không? Chị gái vui vẻ nắm lấy máy tính bảng. Mẹ tốt quá. Cuối cùng cũng mua cho con máy tính bảng. Em gái có T6 xem cũng không còn ồn ào nữa. Tôi liếc mắt nhìn tivi. Một bông tuyết. Em gái xem rất thích. Ăn cơm. Bố đứng ở cửa bếp nhìn chằm chằm vào tôi, nhấn vào sự bất an trong trái tim. Tôi giả vờ dọn bàn ăn. Thức ăn trên đĩa không thể nhìn thấy. Ai đó mang súp nóng ra. Đừng để tôi làm việc một mình. Tôi đi đây. Tôi vào bếp. Bố có việc không có ở nhà. Khi nấu ăn, cần mẹ vào bếp làm bữa ăn yêu thương cho bọn trẻ. Quy tắc này nói rằng nhà bếp có thể vào được. Tôi dùng thìa lật món súp nóng. Một vài móng tay người bay lên. Ngay lập tức tôi tìm thấy một ghi chú trong găng tay chống nóng. 12 giờ đêm đến 6 giờ tối, không được vào bếp. Hãy nhớ rằng mẹ phải đảm bảo rằng trẻ em được ăn đầy đủ. Nếu bữa ăn không đủ, mẹ có thể chia sẻ bữa ăn của mình cho con. Bố đi chơi sau bữa tối. Cho dù anh ấy về muộn thế nào, mẹ không thể hỏi. Mẹ là một người mẹ tốt, chỉ có thể cho trẻ ăn cơm gia đình, không thể đặt hàng mang đi cho trẻ em. Hãy ghi nhớ các quy tắc. Tôi mang súp nắp móng tay lên bàn ăn. Hai cô con gái nhìn chằm chằm vào món súp nóng. Chiếc đĩa trước mặt bố đã trống 2 cái rồi. Tại sao nên mua máy tính bảng? Các bạn có biết tôi kiếm tiền nuôi gia đình vất vả như thế nào không? Con gái không học tốt, nó không thể có máy tính bảng. Bố đổ hết súp nóng vào miệng. Tại sao nên mua máy tính bảng? Bố càng ngày càng tức giận. Tôi đưa con ra khỏi phòng ngủ. Con trai cũng lớn như vậy, máy tính bảng có thể dậy sớm cho nó. Trong quy tắc đề cập, mẹ phải đảm bảo con cái ăn no. Nhưng trong trường hợp bữa ăn không đủ, bữa ăn của mẹ phải chia cho con trai. Với thông tin này, không khó để tưởng tượng. Bố ở trên 2 cô con gái, trên cả mẹ nữa. Nhìn thấy con trai, bố không còn giận nữa.
một mặt buồn tẻ ngồi xuống. Mẹ không ăn à? Bạn không ăn cơm tôi nấu sao? Bạn có gì không hài lòng với tôi không? Tôi liếc nhìn thức ăn trong bát. Thức ăn trong bát có mùi chua thối. Đây hoàn toàn không phải là thức ăn mà con người có thể ăn. Tôi lấy đồ trong bát của mình. Tất cả đều được cho con trai 2 tuổi ăn. Con trai ăn xong bị một tiếng nấc lớn. Sau bữa ăn, bố đã ra ngoài. Mẹ giúp con làm bài tập. Tôi nhìn vào phòng con gái tôi. Hận không biết có muốn vào không. Lấy bài tập ra. Mẹ xem giúp con được không? Không, âm thanh tivi sẽ ảnh hưởng đến con. Mẹ không thể thiên vị. Con gái lớn nhất quyết. Tôi đành phải thử đi vào. Con gái lớn bắt đầu làm bài tập. Tôi ngồi bên cạnh. May mắn là tôi đang ở trong bài tập của con gái tôi. Nhìn thấy quy tắc thông quan bản sao. Thông quan hoàn hảo. Nhận được tình yêu và sự công nhận của con gái. Thông quan xuất sắc thuyết phục bố đưa con gái đi chơi. Giúp xóa bỏ rào cản. Thông quan thông thường chờ con trai bị sốt. Đến bệnh viện cùng bố. Mẹ ơi, mẹ có thể giúp con giải thích vấn đề này không? Chị gái đưa quyển bài tập bị mốc. Trên đó đầy những dòng và chữ tôi không hiểu. Mẹ không muốn nói. Con có thể ăn một ngón tay của mẹ không? Xin lỗi, con có thể cho mẹ xem sách giáo khoa của con trước không? Sách giáo khoa giải thích chi tiết thành phần của văn bản kỳ lạ cơ bản, bao gồm một số từ và từ kỳ lạ đơn giản. Cũng may chị gái hỏi chính xác là nội dung trên sách giáo khoa. Tôi nhanh chóng giải quyết được vấn đề của chị gái. Cho mẹ mượn sách tối nay. Cái này cho con, ngày mai có thể mua đồ mình muốn ăn. Tôi đã cố gắng lấy ra một đồng tiền danh nghĩa. Ánh mắt của chị gái lập tức bị thu hút. Quả nhiên là mẹ yêu con. Tất nhiên rồi, bởi vì mẹ là mẹ của con. Muốn thông quan hoàn hảo, phải được con gái yêu thương và công nhận. Nhưng tại sao lại là con gái? Quy tắc thực sự ngụ ý điều gì? Thời điểm lo lắng hơn đã đến. Tôi không có phòng riêng. Ban đêm phải ngủ với con trai nhỏ. Cậu con trai 2 tuổi đang nằm trên giường ngủ nghiến răng. Quy tắc yêu cầu mẹ phải ngủ với con trai cả đêm. Mặc dù nhà an toàn có thể dùng để nghỉ ngơi, nhưng quy tắc đầu tiên đã quy định rồi. Nơi nghỉ ngơi của tôi chỉ có thể là phòng ngủ này. Nhìn đứa con trai nhỏ với khuôn mặt xấu xí, tôi đã kéo bảng điều khiển của ngôi nhà an toàn lên. Tất cả đồ dùng hiến tế tôi đốt đều ở trong ngăn đựng đồ. Trong sách gốc ghi lại, thực phẩm trong phòng an toàn không bao giờ hỏng, nhưng thời hạn sử dụng và điểm được liên kết. Sử dụng nhà an toàn một ngày trừ 50 điểm. Điểm có hạn, tôi đã chọn thẻ rẻ nhất. Đổi chỉ cần đổi 300 điểm và hợp đồng. Sau khi thập tam nương xuất hiện, cúi chào tôi một cách trân trọng. Thập tam nương, tối nay bạn có thể giúp tôi chăm sóc đứa bé này không? Bảo nó đừng làm phiền giấc ngủ của tôi sao? Vâng lệnh, thưa chủ nhân. Và nhiệm vụ quan trọng nhất của bạn là đảm bảo an toàn cho tôi. Vâng lệnh, thưa chủ nhân. Đây là đêm đầu tiên của tôi trong một thế giới kỳ lạ. Cho dù có thập tam nương, vẫn cảm thấy bất an. Vừa ngủ không lâu, tôi thấy con trai nhỏ đang nằm trên gối nhìn chằm chằm vào tôi. Tại sao thập tam nương không đánh thức tôi? Hắn không làm phiền chủ nhân. Tôi chỉ có thể đặt đứa bé trở lại giường nhỏ. Lúc này ngoài cửa truyền đến giọng nói của con gái mẹ. Chúng con đói quá, đói không ngủ được. Đói quá. Mẹ có thể vào bếp làm cho chúng con chút đồ ăn được không? Quy tắc yêu cầu, từ 12 giờ đến 6 giờ tối, không được vào bếp. Tôi nhìn đồng hồ treo đầu giường. Đồng hồ treo tường hiển thị là 11:34, nhưng tôi vừa ngủ một giấc rồi. Sao lại là hơn 11 giờ tối? Tôi không yên tâm, lấy ra một chiếc đồng hồ cơ khí từ phòng an toàn. Đồng hồ cho thấy bây giờ là 11 giữa đêm. Nói cách khác, nhà bếp hiện tại không thể vào được. Vậy ngoài cửa có phải là con gái không? Tôi nhìn sang bên cạnh thập tam nương. Bên ngoài cửa tam nương có nguy hiểm không? Thập tam nương ngơ ngác lắc đầu. Không nguy hiểm. Tôi mở cửa. Chị gái và em gái tay trong tay đứng ở cửa. Mẹ, đói quá. Bây giờ không còn là lúc nấu ăn nữa. Mẹ cho các con thức ăn khác được không? Tôi mỉm cười và lấy ra một cái đĩa từ ngôi nhà an toàn. Gà nướng. Tôi phát hiện ra hai chị em đều gầy như tờ giấy. Bữa tối gần như bị một mình bố ăn hết. Có thể thấy bố không quan tâm. Hai cô con gái này, chúng ta thực sự có thể ăn cái này không? Tất nhiên, về phòng cùng chị gái ăn chung được không? Mẹ tốt quá. Chị gái cầm gà nướng, dẫn em gái trở về phòng ngủ tối. Theo quy tắc thông quan hoàn hảo, cần được con gái yêu mến và công nhận. Điều này còn hơn cả việc thuyết phục bố đưa con gái đi chơi. Còn khó nữa không? Nhưng nhìn vào biểu hiện của hai chị em, không khó để có được sự ủng hộ của các con gái. Tôi về phòng suy nghĩ. Bên ngoài cửa phòng khách có tiếng gõ cửa dữ dội. Mẹ và con. Này, tôi về rồi.
Mau mở cửa cho tôi. Sau đó là một tiếng va chạm dữ dội. Người bố yêu thích nhất của bọn trẻ đã trở lại. Nhanh lên, để mẹ mở cửa. Thập Tam Nương rõ ràng là có chút bất an. Không thể mở cửa sao? Thập Tam Nương gật đầu. Tôi đã chắc chắn hơn về phán đoán của mình. Người gõ cửa bên ngoài không phải là bố. Tiếng gõ cửa tiếp tục. Tôi kiên trì không để ý. Âm thanh đó cũng dần dần biến mất. Sáng hôm sau, tôi đẩy cửa ra và đi ra ngoài. Bố và hai chị em đã ngồi vào bàn ăn. Sao mẹ không làm bữa sáng? Bạn không biết là tôi phải đi làm sao? Bạn muốn bỏ đói tôi sao? Tối qua tôi đã chuẩn bị xong rồi, sắp xong rồi. Bố có vẻ cáu kỉnh hơn hôm qua. Bây giờ đã qua 6 giờ sáng rồi, tôi có thể vào bếp. Sau khi mang ra mấy đĩa ăn sáng thịnh soạn, tâm trạng của bố dịu đi rất nhiều. Tất nhiên, những bữa sáng này đều là thẻ thực phẩm dùng để hiến tế. Bữa sáng hôm nay vẫn như cũ. Số tiền khó kiếm được của tôi đã nuôi sống các bạn, không thể cứ làm tôi thất vọng. Bố hài lòng ăn hết thịt trên đĩa. Của hai cô con gái cũng bị hắn toàn bộ đưa đến trước mặt mình. Chỉ có thức ăn trước mặt em trai không bị cướp đi. Hôm nay mấy giờ tan làm? Tôi có thể chuẩn bị bữa tối trước. Mấy giờ tan làm? Chính xác là mấy giờ tôi tan làm. Sao tôi không nhớ gì hết? Bố đau đớn nhét thức ăn vào đĩa. Bố tan làm lúc 6 giờ. Đúng rồi, tôi là 6 giờ. Tôi tan làm lúc 6 giờ. Cuối cùng cũng nhét hết thức ăn trên đĩa. Bố tôi cầm cặp và đi ra khỏi nhà. Tôi bất đắc dĩ nhìn hai chị em. Họ không ăn sáng gì cả. Đói không? Mẹ con để lại cơm cho các con. Tôi lại đưa ra 2 đĩa ăn sáng. Cảm ơn mẹ. Chúng con yêu mẹ. Thông quan hoàn hảo, nhận được tình yêu và sự công nhận của con gái. Thật sự chỉ là như vậy sao? Xem. Em trai đã ăn hết đĩa rồi. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Có phải tôi đã bỏ qua điều gì đó không? Chị gái sau bữa sáng. Tự đi học. Khoảnh khắc cánh cửa được mở ra, tôi thấy ngoài cửa không có hành lang. Chỉ có bóng tối. Mẹ ơi, ước gì mẹ ở bên chúng con mãi mãi. Đi đi, đừng đến muộn. Trong nhà chỉ còn lại em gái và em trai. Tôi định tìm thêm một vài manh mối quy tắc nữa. Thập Tam Nương giúp tôi. Tôi chỉ vào phòng tiện ích trong nhà. Không có manh mối nào trong phòng tiện ích trong quy tắc. Tôi không dám vào trực tiếp. Vâng lệnh, thưa chủ nhân. Chủ nhân, ở đây chỉ có ông nhiễm nhẹ. Không nguy hiểm. Em trai trong phòng khách vẫn đang ăn đĩa. Chị, tiếp tục nhìn màn hình tivi đầy bông tuyết. Tôi bước vào phòng tiện ích. Rất nhanh tôi tìm thấy bức ảnh gia đình đầy bụi bặm. Và một số sách cũ, báo cũ và quần áo. Bức ảnh gia đình này có gì đó không ổn. Trong ảnh gia đình có bố mẹ, hai chị em và em trai, nhưng người mẹ đứng bên cạnh. Nhưng là trạng thái chuyển động sắp sinh. Còn đứa bé trong bụng mẹ thì sao? Tôi đã cố gắng lấy một số manh mối từ em gái. Nhưng em gái dường như không biết gì cả. Thời gian hoạt động ngoài trời đã đến. Mẹ đưa con ra ngoài. Chị gái đi chơi một mình được không? Mẹ không yêu con sao? Mẹ của Nhiên là thiên vị nhất. Em gái hét lên cuồng loạn. Nếu mẹ đưa con đi chơi, không có thời gian làm gà quay cho con còn muốn ăn gà quay không? Gà nướng. Con tự đi chơi. Chơi mệt rồi, về ăn gà quay được không? Mẹ nói dối thì đưa ngón tay cho con ăn. Em gái nhảy ra khỏi cửa. Lúc này tôi đột nhiên cảm thấy một trận hỗn độn lạc lối. Tôi mở bảng quản trị của ngôi nhà an toàn, phát hiện trạng thái tinh thần của mình đã từ xuất sắc trở thành tốt. Đây là dấu hiệu của một chút ông nhiễm từ một thế giới kỳ lạ. Có phải vì bạn vừa đến phòng tiện ích không? Đêm nay, bố ăn tối xong vẫn không về. Kẹo mút của em trai chỉ còn lại 6 cái. Đêm, tôi chỉ cảm thấy nhiệt độ trong phòng hơi lạnh. Bối rối, tôi luôn có thể nghe thấy tiếng gì đó gọi tôi. Mẹ hạnh phúc. Ngày thứ 3, tâm trạng của bố trở nên tồi tệ hơn. Thập Tam Nương luôn ở phía sau tôi để bảo vệ sự an toàn của tôi. Cả nhà như không nhìn thấy Thập Tam Nương. Trực tiếp coi thường sự tồn tại của hắn, thật là xui xẻo. Đặt cược mới lại thua. Lại thua. Các bạn còn có thể mỗi ngày ở nhà cá thịt. Tại sao không thể để tôi thắng một lần? Nghe nói mang theo vợ là có thể thắng tiền về. Này, tối nay bạn đi với tôi. Lúc này em trai bên cạnh lại khóc. Tôi ngày đêm vất vả như vậy. Bạn đã làm gì cho gia đình này? Ngoài việc sinh ra 3 đứa ăn hại, ngay cả con trai bạn cũng không tốt. Vô dụng. Con gái mang theo cũng được. Tối nay tôi sẽ đưa chị gái đi. Chị gái lớn hơn cũng nên đóng góp một chút cho gia đình này. Chị gái trốn sau lưng tôi. Em gái cũng trốn lại đây. Tôi bình tĩnh nhét cho con trai một cây kẹo mút. Sau đó lấy ra 15.000 đồng tiền từ căn phòng an toàn. Trên bàn. Đủ chưa? Nhiều tiền vậy. Đủ rồi.
Hàng ngày bạn chụp ảnh cho tôi ở nhà, chăm sóc trẻ em cũng rất vất vả. Tôi đều vì gia đình này mới vội vàng đi kiếm tiền. Các bạn nên thông cảm cho sự vất vả của tôi. Tôi kéo hai chị em đến bên mình. Bọn trẻ biết bạn vất vả. Có lẽ hai người nên tìm một cơ hội để đi chơi cùng nhau. Thông quan xuất sắc thuyết phục bố đưa con gái đi chơi, giúp xóa bỏ rào cản. Có lẽ đây cũng là một cơ hội. Chỉ là bố rõ ràng là không nghe. Tôi yêu các con tôi. Tất nhiên tôi yêu từng người trong số họ. Nếu con gái còn ở đây, bạn cũng sẽ yêu nó chứ. Tôi sờ bụng mình. Vừa rồi tôi không nghe nhầm. Bố nói ba đứa ăn hại. Quả nhiên, ánh mắt của bố trở nên bối rối. Hắn còn đó không? Không, này, con gái không còn nữa. Tất nhiên là tôi yêu con gái. Này, đúng như tôi đoán. Trong nhà này còn có một cô con gái tồn tại. Thông quan hoàn hảo, yêu cầu tình yêu và sự công nhận của con gái. Quy tắc này bao gồm cả một cô con gái khác không còn nữa. Thông quan hải quan hoàn hảo như vậy mới được coi là thành lập. Sau bữa ăn bố lại ra ngoài. Con gái lớn đột nhiên kéo góc váy của tôi, một nụ cười kỳ lạ. Mẹ, con biết cô ấy ở đâu. Con sẽ nói với mẹ, đúng không? Mẹ cũng rất nhớ con bé. Tôi lấy ra thêm một đồng nữa, lắc trước mặt con gái lớn. Em gái ở ngay đó, con gặp nó mỗi ngày. Con gái lớn chỉ vào căn bếp phía sau tôi và nói, ba con gái trong nhà bếp, nhưng nhà bếp trống rỗng. Tôi muốn hỏi lại, nhưng con gái lớn đã chạy ra khỏi nhà với đồng tiền. Nhà bếp an toàn trong ngày. Tôi đang ở trong tủ, tìm thấy một cái chăn nhỏ có vết máu. Bên trong quả nhiên có quy tắc. Con gái là áo khoác cotton nhỏ của mẹ, con gái nhỏ luôn ở bên mẹ. Em trai không giỏi đi bộ. Từ 12 giờ đến 6 giờ tối, không thể để cô ấy ra khỏi phòng ngủ. Giao hàng có thể là do bố đặt. Nếu có nhân viên giao hàng gõ cửa, xin vui lòng mở cửa. Quy tắc thứ 3 rõ ràng là sai. Quy tắc này có vấn đề gì không? Thập Tam Nương gật đầu. Tay hắn lướt qua tờ giấy, ghi chú lập tức biến thành giọt nước ướt. Và quy tắc thứ 3, nhưng lại bị một đám mây sương mù màu đen che phủ. Ghi chú của chủ nhân bị ông nhiễm. Bị ông nhiễm, điều đó có nghĩa là quy tắc này không đúng. Nếu có nhân viên giao hàng gõ cửa, tôi nên mở cửa như thế nào? Hay là chọn không mở cửa? Đúng lúc tiếng gõ cửa vang lên. Chào bà, giao hàng của bạn. Tôi không dám mở cửa theo ý muốn. Em gái trong phòng khách dường như không nghe thấy gì. Tiếp tục xem tivi Tuyết Hoa. Em trai ăn hết kẹo mút rồi, như đang ngủ. Chào bà, giao hàng của bạn. Chào bà, giao hàng của bạn. Tôi chưa bao giờ đặt hàng giao hàng. Nhân viên giao hàng bên ngoài. Tại sao biết người ở nhà là phụ nữ? Quy tắc thứ 3 có nghĩa là gì? Tiếng động ngoài cửa càng lúc càng yếu, nhưng lại càng ngày càng gần. Chào bà, giao hàng của bạn. Giọng của nhân viên giao hàng lúc này đã biến thành âm thanh không khí. Nó giống như đang đứng trước mặt tôi. Cái gì đã vào? Chẳng lẽ tôi đã xáo phạm quy tắc? Giao hàng có thể là do bố đặt. Nếu có nhân viên giao hàng gõ cửa, xin mở cửa. Bạn là một người mẹ tiết kiệm. Chỉ có thể cho trẻ ăn cơm gia đình, không thể đặt hàng mang đi cho trẻ em. Trong đầu về quy tắc giao hàng chỉ có hai cái này. Tôi hét lên bên ngoài cửa, tôi không đặt hàng mang đi. Có lẽ bạn nên kiểm tra lại địa chỉ. Tôi không thể đặt hàng mang đi được, cho dù là bố đặt. Tôi và con tôi cũng không thể ăn đồ ăn mang đi, chỉ vì tôi là một người mẹ tiết kiệm. Giọng nói kia cuối cùng cũng dừng lại. Mới nghe người ngoài cửa nói xin lỗi. Tôi nhìn nhầm địa chỉ rồi. Đi chưa? Nhưng thứ ngoài cửa đã rời đi rồi. Ghi chú trong tay vẫn còn đó. Sương mù đen trên phòng chữ ướt đã tan rồi. Giao hàng cũng không thể là do bố đặt. Nếu có nhân viên giao hàng gõ cửa, xin vui lòng lịch sự từ chối và đừng mở cửa. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Rất may là không xáo phạm quy tắc. Sáng sớm, em trai không chịu ngủ trèo xuống giường nhỏ. Cố gắng đi bộ, hắn lảo đảo đi về phía cửa phòng ngủ. Em trai không giỏi đi bộ. Từ 12 giờ đến 6 giờ tối, không thể để hắn rời khỏi phòng ngủ. 12:44 sau khi tôi xác nhận thời gian. Muốn đưa tay đưa em trai về giường nhỏ. Trọng lượng của em trai trở nên cứng như đá. Tôi đã thử vài lần, hoàn toàn không thể ôm được. Tôi lấy ra một chuỗi hồ lô từ ngôi nhà an toàn. Trước mắt em trai. Em trai tôi nhanh chóng bỏ đến sau khi nhìn thấy củ hồ lô. Ăn xong ngủ, bên ngoài không an toàn. Em trai vừa ăn kẹo hồ lô, mắt cứ nhìn ra ngoài cửa. Thập Tam Nương, sau khi xác định bên ngoài không có nguy hiểm, tôi một mình vào phòng khách. Ban đêm bố vẫn không về. Phòng khách vẫn bình thường, nhưng trên sàn lại có thêm một tờ giấy. Chắc là nhét vào từ dưới khe cửa. Có phải là quy tắc không? Tôi nhặt tờ giấy chỉ có màu đen trắng lên. Trên đó đánh dấu rõ ràng giá cơ thể con người. Bố muốn đưa tôi hay con gái ra ngoài để bán chúng tôi. Tôi lặng lẽ cất tờ rơi đi. Trở lại phòng ngủ, một bóng đen lóe lên. Là cái gì?
Cái bóng kia khéo léo chui vào trong tủ quần áo, rõ ràng là quen thuộc với căn phòng này rồi. Tôi chỉ có thể phán đoán hắn là tồn tại không có mối đe dọa đối với chủ nhân. Tôi đột nhiên nhớ ra mấy ngày nay sau khi ngủ, cảm giác dính khi bị nhìn chằm chằm. Chẳng lẽ là trong tủ có thứ gì đó? Tôi lại lấy ra một phần kẹo hồ lô nữa, đặt ở cửa tủ. Định thử trước. Đêm nay không có tiếng gõ cửa nửa đêm, tôi ngủ rất ngon. Người mẹ hạnh phúc ngày thứ tư. Tôi tìm thấy của kẹo đặt trên mặt đất đêm hôm trước không thấy đâu. Chỉ còn lại cây gậy trần. Điều này cũng xác nhận phỏng đoán của tôi, kẹo mút của em trai chỉ còn lại 4 cái. Tôi cần trước khi những cây kẹo mút này bị ăn hết. Ra khỏi đây càng sớm càng tốt. Hành trình ông nhiễm tinh thần của tôi độ từ tốt xuống bình thường. Nếu cứ ở đây, sớm muộn gì tôi cũng sẽ bị ông nhiễm, trở thành người mẹ thực sự trong gia đình này. Ngày này bố ôn hòa một cách đáng ngạc nhiên. Hắn thậm chí làm tốt. Một đĩa thức ăn đen trên bàn ăn. Ở giữa có 2 nhãn cầu. Bố nuốt một cái. Đến ăn đi, tôi đặt thẳng tất cả. 2 chị em phải ăn nhiều hơn. Ăn no mới lớn lên. Theo quy định, dù bố có về muộn thế nào, mẹ không thể hỏi. Tôi lặng lẽ quay đầu lại. Không tò mò hỏi anh ta chuyện gì đã xảy ra. Ban ngày tôi tiếp tục ở cùng thập tam nương, tìm kiếm các quy tắc ở nhà. Hoặc là mực, dấu vết của chính mình đau đớn chép xuống thế giới văn tự. Và thức ăn tôi ăn cũng là thức ăn của con người được dự trữ trong ngôi nhà an toàn. Thập tam nương không ăn cũng không ảnh hưởng đến hành động. Tôi thưởng cho cô ta một cái chân dê nướng, nhưng cô ấy nói cô ấy thích thịt dê hơn. Chị gái vừa đi học về vào buổi chiều, ôm chặt eo tôi. Mẹ, con sợ. Có mẹ ở đây, con sợ cái gì? Bố nói tối nay sẽ đưa con đi chơi. Tại sao phải đi chơi vào ban đêm? Nhiều tấm trong đêm, tờ rơi đánh dấu giá của các bộ phận cơ thể người. Tôi phải liên tưởng. Đừng lo, mẹ sẽ bảo vệ con. Lúc này bố cũng vẻ mặt âm trầm trở về. Con gái, đi với bố đi. Bố ơi, tối nay, bố sẽ thắng tối nay. Chắc chắn sẽ thắng. Bố tiến lên và giữ con gái lớn. Con gái lớn dường như không thể từ chối yêu cầu của bố. Hắn kéo đi ra ngoài cửa. Đợi đã. Mẹ có muốn đi cùng con không? Tôi đưa ra 5.000, con phải làm bài tập về nhà. Đây. Thấy tiền xuất hiện, người bố lập tức buông tay con gái ra để nhận đồng tiền. Tôi biết bạn sẽ tìm ra cách. Mẹ thật sự sẽ không thiên vị đâu. Có vẻ như mẹ sẽ sớm rời bỏ chúng ta. Ước gì mẹ tôi ở đây mãi mãi. Con gái lớn ngẩng đầu lên mỉm cười. Tôi nhân cơ hội lấy ra 5 đồng, hỏi manh mối về con gái nhỏ. Con biết cô ấy đang ở đâu, đúng không? Con gái lớn nhận đồng tiền, giơ tay chỉ vào phòng tiện ích. Trong phòng tiện ích có thể có câu trả lời mà mẹ muốn. Lần này trong ngôi nhà cũ trong phòng tiện ích, tôi lại tìm ra quy tắc. Không được phép mang bất kỳ vật dụng nào trong phòng tiện ích ra ngoài. Nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Bài tập của con gái không thể bị tụt lại phía sau. Hãy chắc chắn rằng bài tập về nhà của con gái bạn có thể hoàn thành tất cả. Nếu bài tập có thiếu sót, con gái có thể không về được nữa. Không được vào phòng tiện ích từ 12 giờ đến 6 giờ tối. Đồ trong phòng tiện ích không thể mang ra ngoài. Vậy tôi không mang ra ngoài là được rồi. Tôi trực tiếp ra khỏi ngôi nhà an toàn. Chuyển một số tờ báo cũ vào ngôi nhà cũ vào. Nhà an toàn có chức năng thanh lọc. Tôi phát hiện ra trạng thái tinh thần của mình. Trạng thái trở lại tuyệt vời. Và những bức ảnh trong ảnh gia đình cũng thay đổi. Bố mẹ trông rất tối. Bố một tay ôm con gái lớn, một tay ôm con gái nhỏ, mắt đầy là hư hỏng. Mẹ ở bên cạnh dịu dàng cười. Mặc dù sau này có thêm em trai, 2 chị em dường như cũng không bị thất sủng, hoàn toàn trái ngược với thái độ của bố đối với họ bây giờ. Có vẻ như ảnh gia đình trước đó đã bị ông nhiễm, cố tình dẫn tôi suy nghĩ sai hướng. Chuyện gì đã xảy ra trong ngôi nhà này? Tôi lấy ra một tờ báo để tìm thông tin, nhưng trên đó có những nét vẽ nguệch ngoạc, làm tôi khó khăn. Mấy ngày nay, tôi đã học với sách giáo khoa của con gái tôi, văn bản lạ. Bây giờ cũng chỉ có thể nhận ra một số trên báo, tin tức. Nhà an toàn có thể ngăn chặn ông nhiễm của thế giới kỳ lạ, có thể ngăn chặn sự kỳ lạ xâm nhập. Tôi phải cầm tờ báo và ra khỏi nhà an toàn. Định để thập tam nương nhận dạng cho tôi. Bạn có biết những chữ này không? Chủ nhân, tôi không phải là người kỳ lạ của thời đại này. Những chữ này tôi không biết. Tôi tìm thấy một quyển sổ ghi chú trong phòng tiện ích. Vào nhà an toàn. Chữ viết trông giống như nhật ký của con gái lớn. Sắp đến giờ bố tan làm rồi. Tôi không dám ở trong ngôi nhà an toàn quá lâu. Sau khi đặt các vật dụng trong phòng linh tinh tại chỗ, tôi mang thập tam nương ra khỏi phòng tiện ích. Hôm nay tôi sẽ đặt cược lớn. Mẹ kiếp. Tôi đã chịu đựng bạn lâu rồi. Bố trong bếp chặt một cái xương gậy. Xương bị cắt thành nhiều mảnh. Dao làm bếp. Tôi lại nhớ đến người bố cười trong album ảnh. Đây thật sự là một người sao? Chỗ đó là gì? Động tác của bố dừng lại. Cầm dao cắt xương trong tay. Nơi nào? Đó là nơi tôi có thể hạnh phúc. Có thứ tôi muốn ở đó.
Này còn nữa. Có người cuối cùng tôi muốn gặp. Tôi muốn 1,1 in để thắng cơ thể anh ta. Sau khi thắng hắn thì sao? Sau khi thắng anh ta, tại sao tôi phải thắng anh ta? Tại sao bố lại nói chuyện với chính mình? Quay người tiếp tục nấu cơm. Tôi nhìn sang một bên, bức ảnh trên bức tường trắng. Đôi mắt của người đàn ông trong ảnh đã bị cong. Sau bữa ăn, bố tôi bỏ nhà đi. Sau khi tôi dỗ em trai, con phải đi dạy kèm bài tập cho chị gái. Bài tập của con gái không thể bị tụt lại phía sau. Hãy chắc chắn rằng bài tập về nhà của con gái bạn có thể hoàn thành tất cả. Nếu bài tập có thiếu sót, con gái có thể không về được nữa. Theo quy tắc, nếu bài tập của chị gái không xong thì không thể về nhà. Nếu chị gái không về nhà, vậy con đường thông quan hoàn hảo của tôi sẽ không bao giờ đi được. Còn bao nhiêu bài tập nữa? Tôi tìm thấy trong sách bài tập của chị gái chỉ viết chưa đầy 5 chữ. Mẹ, con không muốn làm bài tập nữa. Con cũng muốn xem tivi với em gái. Nếu con có thể hoàn thành bài tập về nhà, 10 đồng này là của bạn. Thủ thuật này không vui. Chị gái lập tức lấy lại sách bài tập và viết lên. Chỉ vài phút thôi, cả một tờ giấy bài tập đều bị hắn viết đầy. Có bài tập nào khác không? Không còn nữa đâu mẹ ơi, thật đáng tiếc. Nếu con có thể làm thêm một bài tập nữa, mẹ vẫn định cho con 5 đồng. Chị vội vàng, từ trong cặp sách lại lấy ra một tờ giấy do một người viết. Giáo viên thuật toán đã chết. Bài tập cho dù viết cũng không ai nhận. Có lẽ ngày mai sẽ có giáo viên mới. Cho đến khi ngay cả khi tôi đưa ra 1 đồng tiền danh nghĩa, chị gái cũng khi không có gì để viết. Tôi vừa đóng gói sách và báo cho con gái lớn. Khi tôi quay lại, tôi thấy em gái tôi đang trốn sau cánh cửa, nhìn chằm chằm vào đồng tiền trong tay chị gái. Sự trưởng thành của trẻ không thể tách rời mẹ. Mẹ cần đối xử với tất cả trẻ em như nhau. Cho chị gái tiền tiêu vặt, đương nhiên cũng phải tặng cho em gái. Tôi lấy ra 15 đồng xu đưa cho em gái. Em gái hôm nay rất ngoan. Đây là phần thưởng của mẹ. Cảm ơn mẹ. Đêm nay, trước khi đi ngủ, tôi lại đặt một quả hồ lô đường trước tủ quần áo. Không biết ngủ bao lâu, hình như tôi nghe thấy tiếng mở cửa. Đó là tiếng mở cửa tủ quần áo trong góc. Giọng nói từ góc dần dần đến gần tôi. Thập Tam Nương đứng bên cạnh không nhắc nhở tôi. Điều đó có nghĩa là chủ nhân của giọng nói này vô hại. Tiếng ồn ngừng lại vài giây, quay đầu phải về hướng tủ quần áo. Sau đó là âm thanh ăn và nuốt. Thứ đó đang ăn hồ lô đường. Tôi không làm phiền anh ấy, cho đến khi cửa tủ được đóng lại. Tôi nhắm mắt lại và đi ngủ. Người mẹ hạnh phúc ngày thứ 5. Sáng nay bố không về. Sau khi chị gái đi học, tôi bỏ lại em trai và em gái. Thập Tam Nương đến chăm sóc. Tôi có nhiều thời gian hơn ở trong phòng tiện ích. Nhà an toàn đã được sử dụng trong 6 ngày. Giờ tôi chỉ còn 400 điểm. Nhà an toàn chỉ còn 8 ngày để sử dụng. Tôi phải nhanh chóng thông quan để có thêm điểm. Sau vài ngày học, tôi đã biết rất nhiều phông chữ kỳ lạ. Tôi bắt đầu dịch nhật ký của chị. Thời tiết tốt vào ngày 11 tháng 9. Hôm nay là cuối tuần. Bố thích đưa chúng tôi ra ngoại ông với mẹ. Em gái tôi và tôi cũng thích đi chơi. Hôm nay tôi rất vui vì ngày 13 tháng 9. Thời tiết đẹp. Mẹ nói trong bụng mẹ lại có một kho báu nhỏ. Bố nói phải tăng ca nhiều hơn. Đổi cho chúng tôi một ngôi nhà lớn vào ngày 28 tháng 9. Thời tiết đẹp. Hôm nay bố lại tăng ca đến khuya mới về. Mẹ không cho tôi và em gái ra ngoài chơi nữa. Nói trong tòa nhà không an toàn. Hắn cũng nhìn thấy một người chị bị kẻ xấu giết chết. Tôi cũng cảm thấy rất đáng sợ. Nhật ký thế ở đây, tôi nghe thấy tiếng gõ cửa phòng tiện ích. 2 ngắn 3 dài, Thập Tam Nương đang nhắc nhở tôi. Tôi nhanh chóng cất ngôi nhà an toàn đi ra ngoài. Phát hiện là bố đã về, nhưng hắn thiếu một mắt. Tại sao? Tôi sắp thắng rồi. Gần chút nữa. Chỉ gần chút thôi. Một bên đang xem tivi em gái bị dọa khóc. Tại sao? Đổ lỗi cho các người. Tất cả là lỗi của bạn. Chị gái ngồi bên cạnh, mặt lạnh lùng nhìn cảnh này. Tôi bước tới và ôm em gái. Vụ cá cược của bố có thể không như con nghĩ. Tôi nói với bố, đừng buồn nữa. Bạn đã làm đủ tốt rồi. Tôi chưa làm đủ. Chưa đủ đâu. Chỉ gần chút thôi. Nó gần như thế này, bạn biết không? Người bố một đêm không về giường như già đi 20 tuổi. Tôi nhận thấy bàn tay của anh ấy, móng tay của đôi tay đó, không biết khi nào thì cũng bị đóng gói. Bạn nghỉ ngơi một chút đi, đến giờ ăn rồi. Không thể hỏi bố nhiều. Cái gì? Tôi sắp xếp 2 chị em và bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Thập Tam Nương đang chăm sóc em trai trong phòng ngủ. Khi tôi bước vào, tìm thấy em trai lại nằm dưới gầm giường, yên lặng nhìn tôi. Sao lại xuống? Tôi ngồi xổm xuống chuẩn bị. Lúc này, dưới gầm giường lăn ra mấy cái dính đầy máu kẹo mút. Bữa tối chuẩn bị vô cùng phong phú. Tất nhiên, đây đều là những vật tế tôi lấy ra từ trong ngăn đựng đồ, thực phẩm. Tối nay bạn còn đi không? Chỉ gần một chút thôi. Tôi gần như có thể đưa anh ấy về nhà.
Tôi phải chặt đầu hắn. Tôi phải có cái đầu. Tôi im lặng một lát, lấy ra 500.000 đồng. Đi đi, đó là tất cả những gì tôi có thể giúp. Sau bữa ăn, bố có tâm trạng tốt, cầm số tiền đó đi ra ngoài. Mẹ, hôm nay mẹ đã cứu con. Chị gái không biết khi nào đến bên tôi. Sao thế? Tôi mới biết. Lớp của chị gái có giáo viên thuật toán mới, không hoàn thành thuật toán, nhưng đứa trẻ làm bài tập về nhà đều bị xử lý. Về phần bị xử lý như thế nào tôi cũng không biết. Họ sẽ không bao giờ quay lại. Tôi không muốn giống họ. Sau này tôi nhất định sẽ hoàn thành tốt bài tập. Đúng rồi, bất cứ lúc nào cũng phải học theo quy tắc của trường. Con biết rồi, mẹ ơi. Mẹ cũng phải tuân thủ quy tắc. Mẹ biết rồi. Cái này tặng mẹ. Con gái nhỏ đưa cho tôi một con búp bê vải bị gãy chân. Cảm ơn con, điều này có nghĩa là tôi đã nhận được sự công nhận của chị gái và em gái. Theo suy đoán của tôi, tiếp theo là còn lại. Nhận được sự công nhận của cô con gái nhỏ cuối cùng. Bạn có thể thông quan hải quan hoàn hảo. Tôi vẫn để một củ kẹo trước tủ quần áo. Nửa đêm, một bóng đen lại ra khỏi tủ quần áo. Tôi nháy mắt với Thập Tam Nương. Thập Tam Nương nhanh chóng bay đến trước tủ quần áo chặn lối vào. Chào buổi tối em bé. Bóng tối không để ý, tôi không thể quay lại tủ quần áo. Cô ấy nhanh chóng lộn xộn trong phòng. Tôi nhặt củ kẹo trên mặt đất. Muốn ăn gì? Có thể nói chuyện với mẹ về mẹ được không? Bóng đen phát ra tiếng khóc chói tai. Mẹ, con không tìm thấy. Không tìm thấy mẹ. Mẹ cũng không tìm thấy con. Đột nhiên cái bóng đen kia chạy về phía tôi. Thập Tam Nương nhanh chóng chặn trước mặt tôi. Cái bóng chạm vào cánh tay cô ta và bật ra ngay lập tức. Khóc lóc trốn vào tủ quần áo. Tôi mở tủ quần áo đầy đủ các loại quần áo. Một trong số đó, áo khoác nữ đặc biệt bắt mắt. Chỉ tiếc là tôi không ở trên chiếc áo khoác đó. Tìm thấy manh mối hữu ích. Không ngủ được nữa. Tôi lấy sách giáo khoa của chị ra, tiếp tục học những từ kỳ lạ. Không được vào phòng tiện ích từ 12 giờ đến 6 giờ tối. Tôi muốn xem lại nhật ký của chị gái. Chỉ có thể đợi ngày mai, người mẹ hạnh phúc ngày mùng 6. Bố vẫn chưa về. Hôm nay là cuối tuần, chị gái không cần phải đi học. Tôi đã cho hai chị em tiền thật. Hai chị em vui vẻ tay trong tay ra khỏi cửa. Tôi để em trai cho Thập Tam Nương chăm sóc, rồi vào nhà an toàn, tiếp tục xem nhật ký của chị gái. Ngày 29 tháng 9, mẹ không nói dối chúng tôi. Tối nay, bên ngoài của Nhiên có chú cảnh sát đến điều tra đây. Nhưng mẹ nói bà ấy không thấy gì cả. Em gái tôi và tôi đều cảm thấy không thể nói dối chú cảnh sát, cho nên nhắc nhở mẹ. Nhưng mẹ lại mắng chúng tôi một trận. Chúng tôi thật sự làm sai sao? Nhật ký kết thúc vào ngày 29 tháng 9. Ngày này, tờ giấy phía sau bị các vị trước đây gạch qua hết lần này đến lần khác, liên tưởng đến tin tức trên báo cũ. Tôi đã biết bí mật của gia đình này rồi. Trên báo cũ đã đăng một vụ án giết người hàng loạt. Địa điểm xảy ra vụ án Lương Khải đều ở khu vườn Phúc Trạch, và nhà tôi lúc này đang ở khu phố. Hung thủ liên tiếp vào nhà giết chết 2 hộ dân trong khu này. Nạn nhân đầu tiên là bạn gái cũ của hung thủ, động cơ giết người là vì vướng mắc tình cảm. 4 nạn nhân còn lại là mẹ của gia đình này và 3 đứa con của bà ta. Động cơ giết người là bởi vì hung thủ phát hiện quá trình giết người của chính mình bị phơi bày. Nhân chứng là mẹ của gia đình này. Vụ giết người thứ hai, bà chủ và 3 đứa con đều ở nhà. Kẻ giết người giả làm nhân viên giao hàng vào nhà giết người. Người bố không làm thêm giờ không về sống sót. Vụ án rắc rối, kẻ giết người bị bắt, nhưng những người sống sót trong vụ án nhưng vẫn không thể được giải thoát. 2 quy tắc liên tiếp xuất hiện về giao hàng. Là bởi vì mẹ nhầm tưởng là bố gọi đồ ăn mang đi, mở cửa cho kẻ giết người. Nhà này không thể đặt hàng mang đi nữa. Em trai luôn thích bỏ dưới gầm giường. Là bởi vì lúc xảy ra vụ việc, mẹ đã rất bối rối. Đáng để giấu anh ta dưới gầm giường. Kẹo mút là để xoa dịu em trai, bảo anh ta đừng phát ra âm thanh. Chỉ tiếc là cuối cùng em trai vẫn bị phát hiện chết dưới lưỡi dao của quỷ. Bố không phải là không coi trọng con gái, mà là vì nhìn thấy nhật ký của chị gái. Cảnh sát không đến để điều tra. Ngày 29 tháng 9, cảnh sát đến gõ cửa để hỏi là kẻ giết người giả vờ. Mẹ có lẽ đã cảnh giác rồi, nhưng bị con gái bên cạnh nhắc nhở, hắn đã thấy vụ giết người, cho nên mẹ mắng con gái một trận. Đêm hôm sau, kẻ giết người lại giả làm nhân viên giao hàng, giết mẹ và 3 đứa con. Gia đình tàn nát, người tổn thương làm cho bố không thể chịu đựng được ghét kẻ giết người. Hơn nữa là để hắn trực tiếp bị quỷ dị ông nhiễm, trở thành NPC trong bản sao kỳ lạ. Bố nghĩ là 2 chị em gián tiếp giết chết mẹ và em trai. Vì vậy, trong bản sao không còn quan tâm đến 2 chị em nữa và bức ảnh người đàn ông lạ trên tường nhà bếp. Đó là ảnh của hung thủ. Bố ra ngoài mỗi đêm đánh bạc không phải là tiền, mà là bộ phận cơ thể của hung thủ, kết hợp với lời nói của bố. Chỉ còn lại thôi, cái đầu cuối cùng của tên sát nhân vẫn chưa lấy lại được. Nếu lần này thắng, anh ấy có thể mang một thứ rất quan trọng về nhà.
Vì vậy, tôi đã đưa cho bố một số tiền lớn ngày hôm qua. Nếu tôi đúng, có lẽ tôi sẽ sớm thông quan hải quan hoàn hảo. Khi tôi bước ra khỏi phòng đựng đồ, Thập Tam Nương đang chuẩn bị gõ cửa, hắn đang ở tầng dưới. Thập Tam Nương nói anh ấy là bố. Tôi biết rồi, tôi vào phòng ngủ, mở tủ quần áo, đưa tay lấy cái áo khoác dính máu của mẹ ra. Đến cổng. Bố cẩn thận đấy, đưa một người phụ nữ vào nhà. Đó là người mẹ thực sự trong gia đình này. Hai chị em và em trai vui vẻ đứng bên cạnh chào đón. Tôi bước tới và đưa chiếc áo khoác đó cho mẹ. Sau đó một bóng đen từ trong áo khoác dần dần hiện ra. Mẹ, cuối cùng con đã tìm thấy mẹ. Rồi chui vào bụng mẹ. Chúc mừng người thất tình, nhận được tình yêu và sự công nhận của con gái. Hoàn hảo tắt 2 sao chép. Người mẹ hạnh phúc. Phần thưởng hải quan, một phần hộp quà tặng và phần thưởng 4.000 điểm. Con gái là áo khoác cà tân nhỏ của mẹ. Con gái nhỏ luôn ở bên mẹ. Quy tắc này là ngụ ý. Con gái nhỏ trốn trong áo khoác của mẹ khi bà bị giết, và tôi đưa áo khoác cho mẹ. Con gái tìm thấy mẹ thật. Tôi đã nhận được sự công nhận của cô con gái nhỏ. Bản sao thông quan hoàn hảo. Bố lấy ra một hộp quà và đưa cho tôi. Cảm ơn bạn đã giúp chúng tôi. Đây là món quà của tôi và mẹ tặng bạn. Bà chủ cũng mỉm cười với tôi, nghĩa là tôi đã nhận quà. Con gái lớn đưa cho tôi một cuốn từ điển cỡ lòng bàn tay. Chị ơi, cái này tặng chị, có lẽ chị có thể dùng được. Mấy người bên trong mỉm cười nhìn tôi. Tôi ra khỏi nhà, cảnh tượng trước mắt lại thay đổi lớn. Chào mừng bạn đến với khách sạn.